Vào ngày 23 tháng 9 năm 2017, trang báo The Guardian của Anh đăng tải một bài viết với tiêu đề hai Phật tử bị phạt 15.000 euro vì thả những cá thể rác xác ra biển. Hành động phóng sinh đó được coi là một phần của nghi lễ trang trọng chào đón một vị thiền sư đến từ Đài Loan. Tuy nhiên, cả hai Phật tử đều phải đối mặt với cáo trạng đe dọa môi trường biển vì đã thả loài ngoại lai vào trong môi trường bản địa và vi phạm điều khoản đạo luật về động vật hoang dã và nông thôn 1981 trong luật pháp Anh. Đây là lần đầu tiên tình huống như vậy xảy ra ở quốc gia này. Ở Việt Nam, những năm gần đây, báo chí cũng liên tục đưa tin, làm sáng tỏ những khía cạnh ít được nhắc tới của việc thực hành phóng sinh. Tuy vậy, bên cạnh những hậu quả rõ ràng, chúng tôi nhận thấy còn có sự tồn tại của một bức tranh rộng lớn hơn về ngành công nghiệp phóng sinh. Quan sát đó dẫn chúng tôi đến những xu hướng khác. Thay vì phóng sinh ra môi trường tự nhiên phù hợp, có một bộ phận không nhỏ thực hành phóng sinh ngay tại trong khuôn viên linh thiêng của nhà chùa. Thay vì các loài được phóng sinh về đúng với môi trường tự nhiên, thì chúng bị đưa về những môi trường không phải bản địa, trở thành loài ngoại lai và có thể vô tình làm đảo lộn hệ sinh thái bản địa. Chứng kiến thực trạng đó, chúng tôi cảm thấy thắc mắc rằng tại sao một hành động ý nghĩa, khởi phát từ tâm từ bi của con người, một nét đẹp tín ngưỡng và văn hóa của dân tộc, lại đang để lại những hậu quả đáng tiếc như vậy. Để hiểu hơn về hiện trạng thực hành phóng sinh tại Việt Nam, chúng tôi quay trở về với câu hỏi: vậy, nghi thức này đã ra đời ở Việt Nam từ khi nào? Chúng tôi lần theo hai chữ phóng sinh trong một tài liệu số của Thư viện Quốc gia Việt Nam và nhận thấy cụm từ phóng sinh lần đầu được xuất hiện trong những tài liệu in ấn vào giai đoạn 1920 đến 1930. Như vậy, khoảng gần 100 năm trước, nghi thức phóng sinh bắt đầu được lưu trữ, ghi chép lại trong kho tàng văn hóa Việt Nam. Ngày 9 tháng Giêng là ngày đặt nhật, hay còn được biết đến là ngày cúng viếng Ngọc Hoàng. Trong cuốn Quang Minh Tu Đức Kinh xuất bản năm 1931, tục phóng sinh được nhắc đến trong nghi lễ đầu năm mới trong phẩm đệ nhất, với mục đích để xin phước lành. Phóng sinh là việc hành thiện, được quy ước rằng mỗi lần thực hiện mang lại từ 10 lành đến 100 lành. Phóng sinh còn để làm duyên, làm phúc, không chỉ cho thân chủ, mà còn phù hộ được cho ông bà, cha mẹ, người thân, những người đã khuất, được siêu thăng cực lạc, siêu sinh tịnh độ. Trong lễ cưới xin, phóng sinh cũng là một nghi lễ tất yếu nếu như muốn cho mọi sự được chu viên hoàn hảo. Như vậy, hành động phóng sinh đã được nghi thức hóa trong tín ngưỡng dân gian, thể hiện đời sống văn hóa tinh thần phong phú của người Việt từ lâu, ít nhất khoảng một thế kỷ về trước, và được thực hiện trong đa dạng bối cảnh, từ nghi lễ đầu năm cho đến cưới hỏi hay ma chay, để cầu phúc quả cho bản thân và gia đình, cho những người đã khuất được siêu thoát tới cõi Phật. Nói đến đây, ta còn phần nào nhận ra được mối liên kết giữa tục phóng sinh và Phật giáo. Để làm rõ hơn sợi dây đan xen phóng sinh và đạo Phật, chúng tôi một lần nữa đặt câu hỏi nhằm truy tìm nguồn gốc sâu rộng hơn. Vậy, phóng sinh xuất phát từ trong giáo lý nào của nhà Phật và từ khi nào? Trong cuốn Sách học Phật bậc đầu xuất bản năm 1933, có hai điểm quan trọng cần được chỉ ra ở đây. Thứ nhất, việc phóng sinh công đức được nói trong kinh sách của nhà Phật, củng cố quan điểm rằng hiểu phóng sinh và giáo lý nhà Phật không thể tách rời, phải song hành với nhau. Thứ hai, cuốn Sách học Phật bậc đầu chỉ tới một nhân vật quan trọng là ông Chu An Sĩ, một nhân vật tiêu biểu dưới triều đại nhà Thanh ở Trung Quốc. Cuốn Vạn Thiện Tiên Tư bàn về tác hại của việc giết hại, song hành với những lợi ích của việc phóng sinh. Đặc biệt, sách còn dành một chương để giải thích những nghi thức trong phóng sinh. Như vậy, cuốn Vạn Thiện Tiên Tư được dịch ra tiếng Việt, tức đang có một dòng chảy của đạo Phật ở Trung Quốc sang Việt Nam, và khi đến đây, trở thành một nghi lễ được duy trì trong đời sống tôn giáo, tín ngưỡng của người Việt. Phóng sinh chính là từ Hán Việt xuất phát từ cụm từ phang sang. Phang hay phóng có nghĩa là thả, còn sang hay sinh có nghĩa là mạng sống. Phang sang hay phóng sinh như vậy có nghĩa là trả lại sự sống. Từ phóng sinh còn luôn được hiểu theo một cách cụ thể hơn là trả các động vật về đúng môi trường sống tự nhiên của chúng, thoát khỏi cảnh gia cầm hay giải cứu chúng khi cận kề với cửa tử. Gần 4.000 km về phía tây bắc của Việt Nam, có một trường phái phóng sinh khác là Setha ở Bhutan. Tuy nhiên, khác với màu sắc đại thừa ở Việt Nam, Setha lại mang nhiều màu sắc của nhánh kim cương thừa. Ở đây, chúng tôi tạm kết luận rằng khi xét riêng về mặt ngôn ngữ, từ phóng sinh trong tiếng Việt và phang sen có nhiều điểm tương đồng hơn so với từ Setha. Và khi xét về khoảng cách địa lý, giáp ranh giữa Việt Nam và Trung Quốc, phóng sinh trong văn hóa và truyền thống Việt Nam đã chịu ảnh hưởng chính từ Phật giáo ở quốc gia láng giềng này. Tuy rằng đã có nhiều thay đổi trong ý nghĩa và thực hành phóng sinh, nguồn gốc của từ phang sang hay phóng sinh thường được truy về kinh Phạm Võng ra đời vào thế kỷ thứ 5 ở Trung Quốc. Trong kinh Phạm Võng, giới phóng sinh, giới thứ 20 trong 48 giới khinh, đã chỉ ra phóng sinh trong giáo lý của nhà Phật khởi nguồn từ tâm từ bi. Ta không sát sinh, vì chúng sinh là cha mẹ ta, và khi ta thấy con vật nào đang bên bờ vực bị sát sinh, ta nên tìm cách phóng sinh con vật đó. Ta dễ dàng nhận thấy mối tương quan giữa giới không sát sinh và giới phóng sinh, đều hướng đến đề cao và bảo vệ sự sống của muôn loài chúng sinh. Tuy nhiên, chúng tôi nhận thấy rằng tuy có liên quan, nhưng hai giới này vẫn cần được phân biệt rõ ràng vì bản chất là khác nhau. Việc phân biệt hai khái niệm không sát sinh và phóng sinh giúp chúng tôi trong hai việc: thứ nhất, hiểu được các giới một cách độc lập, và thứ hai, lập luận rằng phóng sinh khi được thực hiện không đúng cách sẽ rất dễ dàng dẫn đến phạm giới sát sinh. Như vậy, phóng sinh xuất phát là một giới trong 48 giới khinh, có tương quan với giới cấm thứ nhất trong 10 giới trọng trong kinh Phạm Võng. Phóng sinh là một hành động khởi phát từ tâm từ bi, hiểu được rằng do luân hồi diễn tiếp mà chúng sinh trong lục đạo đều là cha mẹ ta, và muôn loài hữu tình đều bình đẳng như nhau,
đều có quyền được sống. Ta cần bảo vệ sự sống của những sinh thể đó bằng việc phóng sinh. Khi đã hiểu về nguồn gốc của tập tục phóng sinh của người Việt, cũng như giá trị về đạo đức, tôn giáo, tín ngưỡng đằng sau đó, chúng tôi tiếp tục tìm kiếm lời giải đáp cho câu hỏi. Vậy, liệu cách thực hành phóng sinh ngày nay của xã hội có đang đi đúng hướng với những giá trị ban đầu của nó, vốn xuất phát từ lòng từ bi của nhà Phật? Để hiểu hơn về tình trạng này, chúng tôi có làm khảo sát trên mạng với 191 người tham gia để lắng nghe suy nghĩ của họ khi nói về phóng sinh. Phần lớn người tham gia là người trẻ trong độ tuổi 18 đến 22. Đa số đều quan sát được và cảm thấy rất bất bình về sự biến tướng của một hiện tượng mà chúng tôi gọi là ngành công nghiệp phóng sinh. Một điểm thú vị chúng tôi tìm hiểu được trong quá trình nghiên cứu, đó là trước khi được đề cập tới trong kinh Phạm Võng vào thế kỷ thứ 5, phóng sinh lại được ghi chép lại lần đầu trong sách Liệt Tử Dương Tử trong đạo giáo ra đời vào 2 thế kỷ trước đó. Dân Hàm Đan có lệnh ngày nguyên đán đem chim cưu dâng giản tử. Giản tử mừng lắm, thưởng họ rất hậu. Một người khách hỏi tại sao, ông đáp, ngày nguyên đán mà phóng sinh thì tỏ rằng mình có lòng thương loài vật. Người khác nói, dân chúng biết ông muốn phóng sinh, tất tranh nhau bắt chim cưu, và nhiều chim sẽ bị chết. Nếu ông muốn cho chim sống thì không gì bằng cấm dân đừng bắt, bắt rồi thì phóng sinh thì lòng tốt của ông không đủ bù lại cái hại. Giản tử đáp, đúng vậy. Vấn đề từ 18 thế kỷ trước vẫn còn được thấy ở Việt Nam ngày nay. Vào những ngày Tết, dọc bờ Hồ Tây và trước các cổng chùa ở Hà Nội xuất hiện nhiều những người bày bán chim, cá, rùa phóng sinh. Nhiều người vẫn mua nườm nượp dù số tiền phải bỏ ra gấp 8 đến 10 lần ngày thường, với niềm tin rằng việc thiện đầu năm sẽ giúp họ có một năm mới nhiều điều thuận lợi. Tuy nhiên, ở một góc xa của bờ hồ xuất hiện những người trực chờ để trích điện những con cá vừa mới được thả. Chúng sẽ sớm bị bắt và bán lại cho những người cần mua cá phóng sinh khác. Hiện tượng này là biểu hiện rõ nét nhất của quy luật có cầu ắt sẽ có cung. Qua thời gian, hình thành chuỗi cung ứng các sản phẩm là động vật sống đến tay khách hàng là người có nhu cầu phóng sinh, dần định hình nên ngành công nghiệp phóng sinh. Qua khảo sát và tìm hiểu những chia sẻ cá nhân trên mạng xã hội, chúng tôi nhận thấy chim, cá và rùa là 3 nhóm loài được buôn bán có hệ thống để phóng sinh. Nguyên nhân chính là vì chúng dễ mua và dễ thả. Ngoài ra còn bởi vì chúng được gắn những ý nghĩa tâm linh với những người thực hành phóng sinh. Trong 39 người tham gia khảo sát trả lời có phóng sinh, khoảng 50% cho biết khi mua còn nói với người bán là mua động vật để phóng sinh. Mục đích là để mua được giống động vật tốt hoặc được giảm giá khi mua. Chúng ta tình cờ thấy người ta đi câu về hoặc vừa giăng một cái mảng lưới đó, trong khả năng chúng ta xin mua lại và đem thả ngay. Còn nếu như mình đặt hàng theo cái túc số của mình thì dần dần vô tình chúng ta tạo thành một cái nghề sống, nó trở thành một cái dịch vụ. Có những người chuyên nuôi và đi bẫy để phục vụ cho vấn đề phóng sinh, thì nhiều khi nó lại trái nghĩa với tinh thần từ bi của đạo Phật. Như vậy, chính thói quen đặt hàng và tập trung vào một vài nhóm loài cụ thể như cá, chim, rùa đã kích cầu cho ngành công nghiệp phóng sinh. Tuy nhiên, cần lưu ý rằng khác với cá có thể được nuôi giống, chim và rùa hầu hết là bị bắt từ tự nhiên. Do đó, có thể nói chính ngành công nghiệp này đang khai thác triệt để từ tự nhiên hơn là phóng sinh các loài vật về tự nhiên như giá trị ban đầu của nó. Rõ ràng, nếu nhìn dưới góc độ Phật giáo như đã giới thiệu và phân tích, thì sự từ bi tập thể này không mang lại giải thoát cho những loài hữu tình gặp nạn, mà còn gián tiếp tạo ra khổ đau cho chúng về lâu dài và diện rộng. Tuy nhiên, sự biến tướng của ngành công nghiệp phóng sinh không chỉ dừng lại ở sự phản cảm về giá trị văn hóa, làm mất đi giá trị nhân văn của phóng sinh, mà còn để lại những hậu quả lớn về sinh thái và môi trường mà khó hoặc không thể phục hồi. Phóng sinh với một số lượng rất là lớn này, hoặc là phóng sinh những cái loài động vật mà không thuộc ở trong cái cộng đồng tự nhiên đó, hoặc là những cái loại động vật mà chúng ta bắt từ cái môi trường tự nhiên sau đó chúng ta phóng sinh, thì nó sẽ gây ảnh hưởng. Thứ nhất là khi mà chúng ta phóng sinh với cái số lượng quá lớn, hoặc là những cái loài sinh vật lạ ra một cái môi trường đó, thì nó sẽ gây mất cân bằng sinh thái và nó sẽ đảo lộn cái chu trình tự nhiên của cái hệ sinh thái ở đó. Rùa te đỏ, một ví dụ điển hình của loại động vật ngoại lai cạnh tranh rất mạnh với các loài bản địa, nằm trong danh mục 100 loài ngoại lai nguy hiểm nhất thế giới và cần loại bỏ. Mặc dù phóng sinh rùa te đỏ đã bị lên án rất nhiều, nhưng vẫn luôn thấy cảnh người mua kẻ bán rùa te đỏ để phóng sinh dịp Tết. Điều này không chỉ đi ngược với quy luật tự nhiên mà còn đi ngược lại với quan niệm hành xử của các loài hữu tình theo quan điểm nhà Phật. Để góp phần giải quyết vấn đề này, Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam đã phối hợp với Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn ban hành sổ tay hướng dẫn phóng sinh các loài thủy sản và đã liệt kê danh sách 23 loài thủy sản không được thả phóng sinh. Có thể thấy, mặc dù đạo Phật khuyến khích chúng ta có cái nhìn bình đẳng với một loài, nhưng ở góc độ cân bằng sinh thái, có những loài chúng ta không được phóng sinh vì sẽ gây hậu quả nghiêm trọng với cả một hệ sinh thái các loài ở địa phương đó. Điều đáng nói là không phải ai cũng nhận thức được những hệ quả về sinh thái đã nêu trên. 44 trên tổng số 191 người tham gia khảo sát cho rằng
phóng sinh không để lại bất kỳ hậu quả sinh thái nào hoặc chưa từng nghĩ đến việc đó. Đặc biệt, tỷ lệ đó là trên một nửa đối với những người trả lời là đã và đang thực hành phóng sinh, một con số đáng quan ngại. Ngoài ra, xét về khía cạnh phúc lợi động vật, việc bắt bẫy và thực hành nghi lễ kéo dài cũng ảnh hưởng rất nhiều đến sức khỏe và thể chất của động vật được phóng sinh. Tỷ lệ chim sau khi bị nhốt để sau khi làm lễ, hay cá sau khi làm lễ xong thả ra thì nó không thể bay nổi hay nó không thể bơi nổi nữa do cái thời gian chờ đợi quá lâu và bị nuôi nhốt trong cái điều kiện rất là bất lợi như thế. Tổng kết lại, hiện nay, việc thực hành phóng sinh đại trà có tổ chức hướng đến một số nhóm động vật cụ thể đã biến nhu cầu phóng sinh thành một ngành công nghiệp khai thác cạn kiệt tự nhiên để phục vụ cho nhu cầu phóng sinh. Bên cạnh sự phản cảm về giá trị văn hóa, phóng sinh đại trà và thiếu hiểu biết còn để lại những hậu quả nghiêm trọng về sinh thái cũng như làm tổn thương các loài động vật trong quá trình phóng sinh. Phóng sinh là biểu hiện của sự từ bi, nhưng nếu thiếu cái minh, thiếu hiểu biết về hệ quả tiềm tàng thì việc thực hành phóng sinh sẽ hủy hoại những giá trị từ bi vốn có của nó. Những vấn đề về phóng sinh hiện nay làm dấy lên câu hỏi về phương cách thực hành phóng sinh ở mức độ cá nhân, sao cho phù hợp với giá trị Phật giáo, vừa giữ được nét đẹp truyền thống, lại hài hòa với môi trường. Qua tìm hiểu các nghiên cứu đã xuất bản và tham khảo ý kiến từ các chuyên gia, nhà hoạt động môi trường, chúng tôi đề xuất một số giải pháp để hạn chế tác động tiêu cực của việc thực hành phóng sinh. Các giải pháp này chủ yếu xoay quanh hai đối tượng, người thực hành phóng sinh và các cơ sở tôn giáo chịu trách nhiệm tổ chức sự kiện về phóng sinh. Cả hai nhóm đối tượng này đều cần được trang bị kiến thức về môi trường trước khi tham gia vào hoạt động phóng sinh, đặc biệt là các thông tin liên quan đến môi trường dùng để phóng sinh và phúc lợi động vật. Những cơ sở tôn giáo tổ chức sự kiện về phóng sinh nên tham khảo ý kiến của các tổ chức bảo tồn động vật, giúp đảm bảo hoạt động phóng sinh không gây hại đến môi trường. Số liệu từ một nghiên cứu được xuất bản năm 2013 chỉ ra rằng việc trang bị kiến thức về sinh thái cho các bên liên quan đến hoạt động phóng sinh làm giảm đáng kể nguy cơ động vật ngoại lai được thả vào môi trường. Về bản chất, dưới góc nhìn Phật giáo, phóng sinh có thể diễn ra dưới nhiều hình thức khác nhau. Phật giáo khuyên răn mọi người đối xử tốt với động vật, do đó phóng sinh có thể được tiếp cận theo hướng không phương hại đến động vật, điển hình như việc ăn chay. Ngoài ra, hành động phóng sinh vốn xuất phát từ tâm từ bi, do đó không nhất thiết phải gắn liền với tôn giáo hoặc nghi lễ mà có thể diễn ra một cách tự phát. Dẫu vậy, dù phóng sinh theo nhóm, một mình hay khi tham gia vào các sự kiện, nghi lễ, người phóng sinh đều cần tìm hiểu kỹ về môi trường và loài mình định phóng sinh, tránh gây ra tình trạng lợi bất cập hại. Để từng bước giải quyết vấn đề biến tướng mà ngành công nghiệp phóng sinh tạo ra, mỗi cá nhân có thể chủ động liên hệ với các tổ chức bảo vệ động vật hoang dã khi phát hiện có người định phóng sinh những loài này. Ngoài ra, khi mua chim hoặc cá phóng sinh, chúng ta nên tránh cho các cửa hàng biết mục đích của mình, từ đó hạn chế kích cầu gây ra hiện tượng chim, cá bị bắt để bán cho người phóng sinh. Về mặt tổ chức thì bên tổ chức mình vẫn làm những cái hoạt động trong khả năng của mình, vì những cái khi với một cái tổ chức mà cam kết về phúc lợi của các loài động thì còn mở rộng thêm là các loài động vật, là tất cả loài động ấy, thì mỗi khi mà thấy những cái điều kiện mà bên tổ chức trong khả năng mình có thể hỗ trợ được thì bên tổ chức mình vẫn làm, và cũng kêu gọi các tổ chức khác hoặc là cộng đồng tham gia cùng. Về phía chính phủ thì nó là một cái câu chuyện dài hơi hơn. Nhìn chung, việc thực hành phóng sinh cần được xem xét kỹ lưỡng, dù hoạt động này đã tồn tại trong thời gian dài tại Việt Nam. Thực trạng phóng sinh hiện nay có nhiều bất cập, mâu thuẫn với một số giá trị trong đạo Phật. Phóng sinh một cách bừa bãi và thiếu hiểu biết không những khiến bản thân hoạt động này trở nên xa rời giáo lý Phật pháp, mà còn gây ra tác động tiêu cực đối với môi trường. Tuy nhiên, những vấn đề này có thể được cải thiện thông qua quá trình trang bị kiến thức cho các bên liên quan đến hoạt động phóng sinh. Khi phóng sinh, hãy để lòng từ bi đi đôi với hiểu biết, tránh tình trạng gây họa thay vì tạo phúc. Quay lại cảm ơn đấy. A Di Đà Phật, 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 A Di Đà Phật. Thôi bạn đi đi cho xa nhá, để không này bị bắt lại nhá. Niệm Phật để được báo xanh nhá. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. Em bắt hộ chị cái nào?